Ngày 13 tháng 11, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8. Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng trình bày tờ trình phê duyệt chủ trương đầu tư dự án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam. Về mục tiêu đầu tư dự án, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thắng cho biết, xây dựng tuyến đường sắt tốc độ cao nhằm đáp ứng nhu cầu vận tải, góp phần tái cơ cấu thị phần vận tải trên hành lang Bắc Nam một cách tối ưu, bền vững, tạo tiền đề, động lực cho phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh. Tuyến đường sắt này bắt đầu tại thành phố Hà Nội, địa điểm ga Ngọc Hồi, và kết thúc tại thành phố Hồ Chí Minh, ga Thủ Thiêm. Đi qua địa phận 20 tỉnh, thành phố, chiều dài tuyến khoảng 1.541 km. Xây dựng mới tuyến đường sắt đôi, khổ 1.435 mm, điện khí hóa, tốc độ thiết kế 350 km/h, tải trọng 22,5 tấn trên trục. Vận chuyển hành khách, đáp ứng yêu cầu lưỡng dụng phục vụ quốc phòng, an ninh, có thể vận tải hàng hóa khi cần thiết. Về công nghệ, ông Nguyễn Văn Thắng cho hay, đường sắt chạy trên ray, sử dụng công nghệ đoàn tàu động lực phân tán cho tàu khách, động lực tập trung cho tàu hàng. Áp dụng tiêu chuẩn kỹ thuật, bảo đảm tốc độ thiết kế 350 km/h. Bộ trưởng Giao thông Vận tải cũng nhấn mạnh, hướng tuyến dự án được nghiên cứu, lựa chọn ngắn nhất có thể, bảo đảm phù hợp với quy hoạch ngành quốc gia, quy hoạch vùng và các quy hoạch của địa phương. Đồng thời, hạn chế đi qua các khu vực nhạy cảm về môi trường, các khu di tích, danh lam thắng cảnh, đất quốc phòng. Giảm khối lượng giải phóng mặt bằng, tránh các khu vực đông dân cư. Bảo đảm liên kết các hành lang Đông Tây và các tuyến đường sắt liên vận quốc tế. Sơ bộ tổng nhu cầu sử dụng đất của dự án khoảng 10.827 ha, số dân tái định cư khoảng 120.836 người. Cũng theo tờ trình của Chính phủ, sơ bộ tổng mức đầu tư khoảng 1.713.548 tỷ đồng, tương đương 67,34 tỷ đô la Mỹ. Dự kiến nguồn vốn ngân sách nhà nước bố trí trong các kỳ kế hoạch đầu tư công trung hạn để đầu tư hoàn thành dự án vào năm 2035. Bố trí vốn trong khoảng 12 năm, từ năm 2025 đến năm 2037, bình quân mỗi năm khoảng 5,6 tỷ đô la Mỹ, tương đương khoảng 1,3% GDP năm 2023, khoảng 1% GDP năm 2027, thời điểm khởi công dự án. Quá trình triển khai sẽ huy động đa dạng các nguồn vốn hợp pháp để đầu tư. Quý vị và các bạn nghĩ sao về các nội dung này? Hãy chia sẻ, bình luận cảm nghĩ của bạn để mọi người cùng nhau thảo luận và đóng góp một phần công sức xây dựng đất nước. Nếu quý vị và các bạn thấy video này hữu ích và thông tin xác đáng thì hãy bấm thích video cũng như đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Trở lại với nội dung của video. Sơ bộ đánh giá tác động đến các chỉ tiêu an toàn nợ công khi triển khai đầu tư dự án cho thấy đến năm 2030, cả 3 tiêu chí. Nợ công, nợ chính phủ, nợ nước ngoài của quốc gia thấp hơn mức cho phép. Hai tiêu chí gồm nghĩa vụ trả nợ nước ngoài của quốc gia và bội chi ngân sách tăng cao hơn. Sau năm 2030, tiêu chí nợ công thấp hơn mức cho phép. Các tiêu chí khác tăng, nhưng không nhiều, so với kịch bản không đầu tư đường sắt tốc độ cao. Về tiến độ, Chính phủ đề xuất hoàn thành công tác lập và phê duyệt báo cáo nghiên cứu tiền khả thi, thiết kế vào năm 2025 đến năm 2026. Khởi công dự án năm 2027, phấn đấu cơ bản hoàn thành toàn tuyến năm 2035. Trình bày báo cáo thẩm tra, chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh cho biết, Ủy ban thống nhất sự cần thiết đầu tư dự án với những cơ sở chính trị, cơ sở pháp lý và những lý do đã được nêu tại tờ trình của Chính phủ. Về hiệu quả kinh tế xã hội, tài chính của dự án, Ủy ban Kinh tế đề nghị làm rõ các cơ sở tính toán về dự báo nhu cầu vận tải của dự án. Khi thực tế thời gian qua việc dự báo nhu cầu vận tải của nhiều dự án giao thông BOT có sự chênh lệch lớn so với thực tế, dẫn đến thiếu hiệu quả về phương án tài chính, phải điều chỉnh hợp đồng dự án. Về nguồn vốn cho dự án, cơ quan thẩm tra đề nghị Chính phủ cần nghiên cứu, xem xét thận trọng. Về hạn mức 20% tổng số vốn kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn trước. Về khả năng đáp ứng của nguồn lực ngân sách nhà nước, về an toàn nợ công. Ủy ban Kinh tế cũng nhất trí với việc cần có các cơ chế, chính sách đặc thù. Đặc biệt triển khai đầu tư dự án, song đề nghị Chính phủ bổ sung đánh giá tác động đầy đủ, kỹ lưỡng hơn để có giải pháp phù hợp. Nếu quý vị và các bạn thấy video này của Hồ Sơ TV có nhiều thông tin và hữu ích cũng như truyền tải nhiều thông điệp xác đáng thì hãy bình luận, chia sẻ và bấm thích video.
Ngoài ra, hãy bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV để đón nhận những video mới nhất về siêu dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam. Xin chào và hẹn gặp lại!